Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Không biết là các bạn đã có dịp đến Mexico chưa? Nếu đã đến hãy comment vào bên dưới điều gì ở Mexico khiến bạn thích nhất nhé. Từ lâu, Mexico nổi tiếng với những bãi biển đẹp lung linh, cùng những di tích lịch sử hoành tráng và công trình kiến trúc cổ kính lừng danh. Tuy nhiên, ngoài những điều đó, đất nước này còn tồn tại những điều lạ lùng. Bạn từng thấy quốc gia nào cấm người đi biển mặc đồ chưa? Ở Mexico thì có đó. Và liệu bạn có từng nghe nói đến nghĩa địa búp bê hay bảo tàng chỉ chứa toàn là xác chết hay không? Những điều nghe có vẻ điên rồ này thực sự tồn tại ở Mexico. Hôm nay, hãy cùng mình khám phá video Thế giới sốc nặng 15 điều điên rồ chỉ ở Mexico nhé. 15. Tục đón giao thừa kỳ lạ. Ở Việt Nam, đón giao thừa chỉ cần bày mâm bánh trà quả và cúng thế là xong. Tuy nhiên ở Mexico lại có những phong tục đón Tết hết sức lạ đời với phần còn lại của thế giới. Giống như người Tây Ban Nha, người Mexico có truyền thống ăn 12 trái nho vào dịp giao thừa. Cụ thể là khi đồng hồ điểm đến thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, mỗi người sẽ ăn hết lần lượt 12 trái nho, tượng trưng cho 12 tháng hạnh phúc trong năm. Họ tin rằng nếu ăn hết 12 trái nho, bạn sẽ đạt được tất cả những ước nguyện trong năm mới. Ngoài ra, thay vì trò chuyện với người sống, thì người Mexico có tục trò chuyện với linh hồn người chết. Chính vì vậy mà ở Mexico có hẳn các trung tâm hợp pháp để người dân đến gọi hồn. Thông thường, bạn phải bỏ ra 15 đô cho mỗi lần gọi hồn kéo dài khoảng 15 phút, được thực hiện bởi các cô đồng chuyên nghiệp. Điều này có phải ngoài sức tưởng tượng của các bạn hay không? 14. Tết cho người chết. Một điều mà ai cũng nên biết, lễ hội người chết không phải là Halloween phiên bản Mexico. Trong khi Halloween là đêm tối của những sự ma quái, thì Tết cho người chết ở Mexico lại tràn ngập màu sắc và niềm vui. Thông thường thì vào khoảng tháng 10 hàng năm, các gia đình tại Mexico sẽ thực hiện tập tục tắm rửa cho người đã khuất để chuẩn bị đón Tết của người chết, Dia de los Muertos, diễn ra vào đầu tháng 11. Vào thời điểm này, từ thành thị đến nông thôn, ai cũng đều tham dự cuộc vui với lớp trang điểm lạ mắt tham gia diễu hành, tiệc tùng, ca hát, nhảy múa, cúng lễ cho người thân đã mất. Từng bị người Tây Ban Nha coi là ma quái và kinh dị. Ngày nay, lễ hội người chết đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. 13. Khỏa thân. Chắc hẳn nhiều bạn sẽ cảm thấy sốc khi biết người Mexico rất thích khỏa thân. Điển hình là khi đi tắm biển. Dù việc tắm biển khỏa thân bị cấm ở nhiều quốc gia trên thế giới, nhưng ở Mexico thì ngược lại. Họ có nhiều bãi biển tắm tiên nổi tiếng, có thể kể đến như Playa Zipolite, Playa de Amor. Ở đây bạn được cho phép vô tư trần như nhộng để bơi lội, tắm nắng hoặc đi bộ. Vậy nên bạn nào có muốn thử tắm tiên thì cứ đến Mexico nhé. Thêm một lần dẫn chứng về sự thích khỏa thân độc lạ của người Mexico chính là biểu tình. Trong khi các nước khác biểu tình thế nào không biết, chứ ở Mexico thì họ sẽ kéo nhau khỏa thân để biểu đạt ý kiến của mình. Nhanh, gọn lẹ và mát mẻ, còn hiệu quả thì để sau các bạn nhỉ. 12. Hẹm hôn. Bạn nào muốn cùng người mình yêu hôn nhau và muốn được bên nhau lâu dài thì nên đến ngay đây. Con hẻm của nụ hôn El Calezón del Beso nằm ở thành phố Guanajuato của Mexico. Thực tế, nơi đây chỉ là một con hẻm nhỏ dẫn đến các bậc cầu thang bằng gạch cũ, hẹp, ẩn khuất sau những bức tường sặc sỡ. Tuy nhiên nơi đây lại rất nổi tiếng bởi là chứng nhân cho câu chuyện tình đẹp nhưng buồn thảm được ví như Romeo và Juliet phiên bản châu Mỹ. Nếu hôn nhau ở con hẻm này, câu chuyện tình yêu của bạn sẽ kéo dài 15 năm và nếu muốn kéo dài hơn, bạn phải quay lại để cầu may tiếp. Vì khá là hút khách, nên khi đến đây, bạn phải xếp hàng để chờ tới lượt hôn nhé. 11. Axolotl. Nhìn cái con cá này không biết các bạn sao, chứ mình nghĩ nó giống như bước ra từ các bộ phim hoạt hình thì phải. Axolotl được biết tới là kỳ dông Mexico, khủng long 6 sừng hay cá đi bộ. Loài động vật này có vẻ ngoài đặc biệt với khuôn mặt giống người và khả năng mọc lại các chi khi bị đứt lìa. Có một sự thật thú vị về loài vật này, đó là chúng thường nuốt sỏi hoặc đá cuội nhỏ để có thể giữ cho nó nổi lơ lửng trên mặt nước. Tại Việt Nam, mốt chơi dông Axolotl bắt đầu từ năm 2010 với giá cả triệu đồng một con bé tí. Có thời điểm lên tới vài triệu một con. Hiện tại, giá bán Axolotl không quá cao, chỉ dao động trong khoảng 170.000 đến 250.000 một con. Tuy nhiên, đối với những loài biến thể có màu sắc đặc biệt và hiếm thì mức giá của chúng khá cao, có thể lên đến hàng triệu đồng trên con.
10. Vùng im lặng. Vùng im lặng Mapimi được phi công Mexico Francisco Sarabia phát hiện lần đầu vào năm 1930. Nó trở nên nổi tiếng thế giới khi liên tục xảy ra những sự việc kỳ lạ, khó lý giải. Tất cả các tín hiệu vô tuyến, sóng ngắn, sóng điện thoại, tín hiệu vệ tinh đều không thể xâm nhập được. Không những vậy, vùng đất này còn có không bất cứ dấu hiệu nào về sự sống của con người, mà chỉ có một số loài bò sát, thực vật sinh trưởng. Thậm chí theo nghiên cứu của các nhà thiên văn, hầu hết các thiên thạch rơi xuống trái đất đều bị hút vào vùng này. Càng khiến các nhà khoa học đau đầu hơn là việc tên lửa do không quân Mỹ thử nghiệm cũng không hiểu vì sao vượt hàng ngàn km trệt khỏi đích đến mà hướng về phía vùng im lặng Mapimi. Nhiều giả thuyết cho rằng người ngoài hành tinh là nguyên nhân gây ra các hiện tượng kỳ lạ ở đây. Thế nhưng mọi phỏng đoán vẫn chưa có câu trả lời chính xác. 9. Nghĩa địa búp bê. Đúng như các bạn đang nghĩ, địa điểm này cái gì cũng không có, ngoại trừ búp bê. Đảo La Isla de las Muñecas đã trở thành một trong những địa điểm đáng sợ nhất ở Mexico. Ngay cả những người gan lì nhất sẽ phải phát hoảng bởi cảnh tượng hàng nghìn con búp bê không lành lặn treo lủng lẳng trên cây, cùng những bộ phận bị tháo rời. Đó là chưa kể đến việc người dân địa phương nói họ từng thấy những con búp bê chớp mắt di chuyển tay chân và thì thầm với nhau. Trong khi đó, một số người đi thuyền gần đảo cũng cho rằng những con búp bê luôn cố gắng dụ họ đến đây. Bạn nào muốn trải nghiệm cảm giác những bộ phim kinh dị về búp bê, có thể đến đây một lần xem nhé. 8. Bảo tàng xác chết. Thay vì trưng bày những thứ quý giá, có giá trị về mặt văn hóa lịch sử này nọ, thì Mexico lại chọn cách trưng bày một thứ khiến người xem có thể gặp ác mộng khi ngủ. Các bạn có biết họ trưng bày cái gì hay không? Là xác chết đấy. Không biết các bạn cảm thấy thế nào, chứ mình là nổi hết gai ốc rồi đây này. Bảo tàng El Museo de las Momias tọa lạc tại Guanajuato, Mexico. Bảo tàng chứa đầy những xác ướp với đủ loại nguyên nhân chết và độ tuổi khác nhau này chắc chắn sẽ khiến bạn rợn tóc gáy. Hầu hết các xác ướp được trưng bày là những xác chết mà gia đình không có khả năng đóng tiền thuê đất nghĩa trang. Tuy nhiên, để được trưng bày trong bảo tàng, xác chết phải trông làm sao có thể thu hút khách tham quan, chứ chẳng phải khơi khơi mà được vào đây chơi đâu nhé. Nhưng tổng thể, khu bảo tàng chẳng khác các phim zombie của Hollywood. Nhiều phim kinh dị Mexico đã sử dụng các xác ướp tại bảo tàng làm đạo cụ đấy. Các bạn có tin nổi không? 7. Chôn cùng ô tô. Vâng, các bạn hoàn toàn không nghe lầm đâu nhé. Câu chuyện này có thật 100% ở đất nước Mexico. Một người đàn ông bị bệnh nan y đã yêu cầu gia đình mình sau khi ông chết hãy chôn ông cùng chiếc ô tô của mình để ông có thể lấy nó ở bên kia thế giới. Vậy là gia đình đồng ý luôn. Còn việc có lấy được hay không chắc chỉ có ông ấy biết. Nếu bình thường bạn hay đốt xe ô tô, nhà lầu và tất tần tật những thứ khác cho người thân đã qua đời của mình, thì nay có thể nghĩ đến việc chôn trực tiếp luôn cho nó độc lạ nhé. 6. Gia đình người sói. Chúng ta thường biết đến người sói qua các bộ phim về dị nhân. Thế các bạn có tin người sói có thật hay không? Không giống với những người sói trên phim với nanh nhọn, móng vuốt sắc nguy hiểm, một gia đình ở Mexico có đến 30 người tất cả đều có khuôn mặt và có thể mọc đầy lông đen, cứng và dày. Chẳng khác nào loài sói. Thực tế là họ sống cũng chẳng dễ dàng gì khi bị mọi người xung quanh đàm tiếu và xa lánh. Nhưng người ta có muốn như vậy đâu. Chẳng qua họ mắc phải hội chứng người sói, một dạng bệnh lý hiếm gặp nhất trên thế giới, với xác suất 1 trên 1 triệu người. Trên thế giới, trong 300 năm qua, ghi nhận khoảng 50 trường hợp, trong đó có tới 30 người là ở Mexico. 5. Đặt tên con cái. Thông thường các bậc cha mẹ luôn muốn chọn cho con những cái tên đẹp và ý nghĩa nhất. Tuy nhiên đó là ở đâu kìa, chứ ở Sonora, Mexico thì có hạng danh sách hơn 61 cái tên bị cấm đặt cho trẻ em. Điểm sơ sơ có thể gồm những cái tên như Facebook, Rambo, Escroto, Hermione, James Bond, Batman, Harry Potter. Vậy nên khi làm giấy tờ cho con, bạn sẽ phải xem xét danh sách thật kỹ để tránh đụng phải những cái tên bị cấm và có thể gây ảnh hưởng cho trẻ sau này nhé. 4. Bia Corona. Không biết có bạn nào đã uống thử loại bia virus này chưa nhỉ? Corona là cái tên đã ám cả thế giới trong 2 năm qua. Covid-19 đã làm cho hơn 6,2 triệu người trên thế giới tử vong. Và nói đến bà Covid thì ai ai cũng sợ chạy dài. Tuy vậy, bia Corona của Mexico lại hút người chạy lại. Nó không chỉ nổi tiếng ở Mexico mà còn bay khắp xa gần tới hơn 170 quốc gia trên thế giới, trong đó có cả Việt Nam.
Bia được làm từ mạch nhà lúa mạch, ngô, hoa bia và men. Bạn chỉ cần ướp chai bia với đá hoặc bỏ vào ngăn lạnh là đã có thể thưởng thức chai bia chuẩn vị. Nếu bạn muốn thưởng thức vị mới lạ độc đáo hơn, bạn có thể uống kèm với vài lát chanh và rắc thêm xíu muối. Hoặc đặt lát chanh trong miệng và uống một ngụm. Chắc chắn vị ngọt độc đáo, vị chua chua của chanh, hơi mặn của muối sẽ làm bạn cực kỳ ấn tượng đấy. 3. Món ăn đáng sợ ở Mexico. Khi nói đến các món ăn đáng sợ ở Mexico, không thể bỏ qua cái tên escamor. Trứng và ấu trùng bọ kiến sau khi bắt được rửa sạch và chế biến cùng với ớt xanh, hành tây thái nhỏ và được ăn kết hợp cùng với bánh tét hoặc bánh ngô. Giá escamor ở các chợ Mexico dao động từ 35 đến 100 đô la, nhưng tại nhà hàng cao cấp, nó thậm chí có thể đắt hơn. Ngoài ra, nếu can đảm, bạn có thể thử món eyeball tacos làm từ nhãn cầu bò với những ánh nhìn không mấy thiện cảm. Hay những món côn trùng chiên như sâu nhộng cũng là thử thách không nhỏ đối với thực khách khi đến với Mexico. Không biết các bạn có dám thử những món ăn này hay không? Hãy cho mình biết trong phần bình luận nhé! 2. Biblioteca Vasconcelos. Đây là một nơi bạn phải đến khi đến Mexico. Biblioteca Vasconcelos là thư viện sách lớn nhất thế giới với hơn 1.250.000 tài liệu các loại. Nó được xây dựng từ năm 2006 với diện tích 38.000 m2, được hoàn thành vào năm 2015 với chi phí 98 triệu đô. Điểm đặc biệt của thư viện này là bộ xương cá voi khổng lồ đặt ngay sảnh chính. Các kệ sách thì được thiết kế giống container chồng lên với nhau với phong cách tối giản, giống như giao diện luôn thay đổi theo chủ đề của Google. Thư viện Biblioteca Vasconcelos cũng liên tục thay đổi sảnh chính để phục vụ các lễ hội, sự kiện này nọ rất thú vị. 1. Lễ Valentine. Tình hình chung là mỗi lần cứ đến lễ Valentine thì bao cao su sẽ trở nên rất cháy hàng. Và trong khi ở hầu hết các nước trên thế giới, bạn phải tự trang bị dụng cụ tác chiến cho mình, nếu không muốn sau lễ sẽ lên chức làm phụ huynh. Thế nhưng ở Mexico, bạn sẽ được phát bao cao su miễn phí vào dịp này. Năm 2019, thủ đô Mexico City đã lập kỷ lục khi phát 100.000 bao cao su miễn phí nhân lễ Valentine, nhằm khuyến khích mọi người sinh hoạt tình dục an toàn. Bạn cảm thấy ấn tượng với điều gì nhất ở Mexico? Hãy comment chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau!